Hai mẹ con đã hái rau nha. Ê, ta nhiễu nhão quá. Cô gái này nhiễu nhão quá cô gái ơi. Tôi đi hái rau với mẹ nè mà con nhiễu nhão quá. Đây nãy giờ coi coi
hái được rau gì? Ồ, mày hái mới rau quế nè. Tại hồi chiều nay ăn bò kho, hái rau quế với rồi. Rau rằm quá trời thấy không? Đó, cây tía tô, rau hẹ, cái cây lá nhọn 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 màu cái cây lên là rau hẹ, rau quế, rau gì nữa ta, rau thơm. Rồi, chào bà ngoại nha, để con đi tắt cái máy đây. Này, hái mớ rau thơm với rau kinh giới vô ăn bò kho chiều nay. Bye bye bà ngoại nha.